Hello anh em, sắp game lên sóng rồi đây. Video hôm nay tôi giới thiệu game theo yêu cầu của nhiều anh em trên fanpage nên tôi đã tổng hợp cho anh em 10 tựa game FPS PC dành cho máy cấu hình RAM 8GB chơi cực mượt. Game thì có game cũ, game mới ra mắt nhưng đảm bảo với anh em là toàn siêu phẩm, uy tín luôn. Ok, game là dễ, hãy để tôi giới thiệu game cho anh em. Còn hay giờ như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Còn giờ thì bắt đầu video thế nào. Quên, lưu ý với anh em, các tựa game ở trong video này có chứa hình ảnh bạo lực, máu me, không phù hợp với trẻ em và người có thần kinh yếu. Anh em cân nhắc trước khi chơi nha. Đầu tiên là cái tên đã từng gây tranh cãi gay gắt đến nỗi bị hoãn ra mắt vô thời hạn, Six Days in Fallujah. Cách đây 11 năm, Six Days in Fallujah do vấp phải quan điểm chính trị nên đã không thể ra mắt, nhưng mới đây, nhà sản xuất tựa game này đã thông báo mang tựa game này quay trở lại. Cốt truyện game nói về cuộc chiến tranh tại Iraq với trận Fallujah thứ hai năm 2004. Trong game, anh em sẽ vào vai một binh lính dẫn dắt một nhóm binh lính khác trải qua các sự kiện có thật. Game có đồ họa 3D sắc nét chân thực đến từng chi tiết, quang cảnh chiến trường khốc liệt hiện lên như chính anh em đang thực sự cầm súng để chiến đấu. Nhiều điểm cộng lớn ở trong game như chiến trường 360 độ được tạo ngẫu nhiên không lặp lại. Kẻ địch là những con AI siêu cấp thông minh có thể hạ knock out anh em bất cứ lúc nào. Nếu như anh em yêu thích thể loại game chiến tranh, hồi hộp, kịch tính, đúng tinh thần bom lửa thì đây là sự lựa chọn quá hoàn hảo luôn. Nhắc lại, Six Days in Fallujah có chứa hình ảnh bạo lực và ngôn ngữ trưởng thành nên không phù hợp với trẻ em. Cân nhắc khi chơi game nếu anh em là đối tượng nhạy cảm với đề tài chiến tranh. Tiếp theo, mời anh em cùng đến với phiên bản thứ 6 của dòng game Battlefield với tên gọi Battlefield 2042. Đến với Battlefield 2042, anh em sẽ vào vai một người lính đặc nhiệm của Nanpat, có thể tự do lựa chọn gia nhập một trong hai phe để tham gia vào cuộc chiến. Tùy theo từng màn chơi, các nhiệm vụ cũng sẽ khác nhau. Mỗi trận đấu sẽ có tối đa 142 người chơi, và vì đây là một tựa game đề cao tính chiến thuật, chơi game theo nhóm nên phối hợp ăn ý với đồng đội là điều rất cần thiết. Battlefield 2042 sở hữu đồ họa được xếp vào hàng siêu phẩm với độ sắc nét chi tiết cao, tái hiện chiến trường, bối cảnh, vũ khí, thiết bị một cách cực kỳ hoành tráng, chân thật nhất. Bên cạnh đó, phần hiệu ứng hình ảnh từ các thao tác chiến đấu, né tránh, sử dụng kỹ năng không chê vào đâu được, đảm bảo làm hài lòng của những game thủ khó tính nhất. Nếu anh em đang tìm kiếm một con game FPS đồ họa đẹp, có chuyện hay mà không gây ức chế thì Battlefield 2042 là lựa chọn không tồi. Anh em thân mến, sau thành công của Wolfenstein The Old Blood và Wolfenstein The New Order, siêu phẩm game bắn súng của Merchant Games đã trở lại với tên gọi Wolfenstein Young Blood. Tựa game này lấy bối cảnh diễn ra vào năm 1980, 19 năm sau khi vị chiến binh vĩ đại B.J. Blazkowicz khai màn cuộc cách mạng Mỹ lần thứ hai trong Wolfenstein 2 The New Colossus. Anh em sẽ vào vai một trong hai cô con gái sinh đôi của B.J. Jess và Sof để lên đường tìm kiếm người cha đã mất tích. Wolfenstein Young Blood sẽ là phiên bản đầu tiên ở trong series hỗ trợ tính năng co-op, cho phép anh em trải nghiệm cùng với bạn bè hoặc đồng hành cùng với AI. Nói chung thì Wolfenstein Young Blood là một tựa game mang nhiều mới mẻ, trong đó phải kể đến điểm đặc biệt nhất là việc cho phép lựa chọn và chơi nhiệm vụ bất kỳ, không cần theo thứ tự hay logic nào. Nghe hấp dẫn đấy chứ nhở? Nếu là fans của Wolfenstein thì hãy tải ngay Wolfenstein Young Blood nha, đảm bảo sẽ không lãng phí thời gian của anh em đâu. Và nếu không phải là Wolfenstein mà đã từng chơi Back 4 Blood hoặc Ready or Not thì chắc chắn anh em cũng sẽ thích kẻ hủy diệt cuối cùng, Trepang 2. Trong game, anh em sẽ vào vai một người lính đào ngũ đã mất hết ký ức, nhưng bù lại, anh em lại được sở hữu những sức mạnh siêu nhiên không tưởng. Nói chính xác thì Trepang 2 là một tựa game FPS nhuốm màu kinh dị. Game không đơn giản chỉ là hạ gục mục tiêu và hoàn thành nhiệm vụ, mà anh em sẽ còn gặp phải tỷ thứ đáng sợ hơn, máu me hơn. Và để thích ứng thì hãy sử dụng sức mạnh, tốc độ một cách hiệu quả nhất. Thêm vào đó, việc lựa chọn chiến lược cũng cần phải cân não cực kỳ mới giành được thế chủ động. Tựa game này có được nhận xét là hơi giống Doom ở chỗ bối cảnh trò chơi hầu như được xây dựng hoàn toàn trong một không gian kín, kết hợp với các loại chuyển động đầy sáng tạo giống với Fear 2005. Với nhịp độ nhanh chóng mặt, đồ họa đẹp và gameplay sôi động, Trepang 2 là lựa chọn hoàn hảo cho những anh em yêu thích dòng game FPS hành động sôi nổi. Cái tên tiếp theo dành cho anh em yêu thích thể loại FPS Cyberpunk có pha trộn thêm yếu tố roguelike cổ điển kiểu Wanted Dead hay Cyberpunk 2077, và đó chính là Deadlink Game. Trong game, anh em sẽ là người đầu tiên được tuyển dụng vào dự án thử nghiệm mang tên Deadlink. Nhiệm vụ của anh em là trở thành một tay súng tinh nhuệ nhằm bảo vệ an toàn cho các tập đoàn cũng như giao dịch mờ ám của họ. Mỗi lượt chơi Deadlink là một chuỗi các sự kiện khác nhau nhưng mục tiêu thì không thay đổi. Tuy nhiên, dàn AI kẻ thù của anh em ở trong game vừa thông minh lại cực nhanh nên hãy đảm bảo anh em đã cân não đủ, sẵn sàng căng não để chiến đấu hết mình. Game sở hữu nền đồ họa và âm thanh được chăm chút tỉ mỉ, từ hiệu ứng quay chậm cho đến cảnh chiến đấu âm thanh tạo ra bầu không khí hồi hộp phấn khích. Nhìn chung, đây là một sản phẩm FPS thực sự gây nghiện và mang đến niềm vui, sự hưng phấn cho người chơi. Cũng lưu ý với anh em là game có chứa hình ảnh bạo lực, chiến đấu dữ dội và nội dung trưởng thành nên không phù hợp với trẻ em nha. Tiếp tục với tựa game thứ 6 dành cho những anh em yêu thích thể loại hành động lén lút một người chơi thì hãy chọn ngay Nero. Tựa game lấy bối cảnh là những khu rừng châu Á trải dài bất tận.
Nhiệm vụ của anh em là theo dõi và loại bỏ mục tiêu nhằm phá hủy căn cứ của quân địch. Gameplay của Nero là sự pha trộn thú vị của bắn súng và nhập vai hành động lén lút kiểu Sniper Elite VR hay Dream Cycle. Và như đã nói, bản đồ game thì rộng bao la mà lại chơi có một mình nên anh em thích làm gì thì làm, tuyệt đối tự do chứ không cần phải làm theo một nhiệm vụ có sẵn nào cả. Anh em thoải mái thể hiện kỹ năng bắn súng, làm chủ mọi cuộc chơi. Tuy nhiên thì game không hề dễ khi một mình anh em phải đối đầu với quân địch nên cần phải động não liên tục để có những chiến thuật tốt nhất. Đồ họa âm thanh game không có điểm nào chê được, nhưng cũng lưu ý là game có chứa hình ảnh bạo lực, chiến đấu dữ dội và nội dung trưởng thành nên không phù hợp với trẻ em. Tiếp theo là cái tên Metro Exodus, được ví như một siêu phẩm FPS thuộc vào hàng khủng. Đây là tựa game thứ 3 trong series game lấy đề tài tận thế Metro. Bối cảnh game là 2 năm sau sự kiện chiến tranh hạt nhân trong Metro Last Night. Thế giới trong Metro Exodus đã bị đẩy đến tận thế hủy diệt, cả con ngườiและđộng vật để biến thành những con quái vật đói khát máu thịt. Trong phần này, những người còn sống sót sẽ rời khỏi tàu điện ngầm để thám hiểm thế giới và tìm một vùng đất mới. Tuy nhiên, họ sẽ phải đối mặt với hiểm họa khôn lường từ những sinh vật biến dị. Game sở hữu đồ họa theo phong cách 3D, sử dụng công nghệ đổ bóng hiện đại, hình ảnh sống động và chân thực, mang đến cảm giác gần gũi, sống động như thật nhưng lại không làm rối mắt người chơi. Bên cạnh câu chuyện, gameplay với 2 tuyến nhiệm vụ chính là nhiệm vụ có liên quan đến câu chuyện game và nhiệm vụ là những nhiệm vụ ngoài lệ có thể giải thích những điều còn dang dở trong câu chuyện chính. Hiện tại, Metro Exodus đang là cái tên được chú ý giữa vô vàn tựa game bắn súng. Anh em đã tải game chưa? Và nếu vẫn không ưng Metro Exodus thì hãy thử ngay Doom Eternal. Đây là phiên bản thứ 5 của series game Doom đình đám mà đã là người chơi hệ game bắn súng thì không thể không biết đến. Trong nội dung phần thứ 5 này, anh em sẽ tiếp tục đồng hành cùng với anh chàng chiến binh Slayer để đối đầu với một thiên thần có cái tên Khan Maker cùng những tư tế phụng sự hắn. Game có tiết tấu cực nhanh với những pha hành động khá là bạo lực, nhưng đây lại chính là điểm hấp dẫn của tựa game này. Đồ họa game phải nói là nổi bật vô cùng mãn nhãn, từ cảnh quang, quái vật cho đến các loại vũ khí đều được thiết kế vô cùng đẹp mắt và cực kỳ ấn tượng. Theo như thông tin xác game đi lượng thì chỉ sau 10 ngày ra mắt, các game thủ trên toàn thế giới đã thi nhau lập kỷ lục speedrun của tựa game này. Thời gian phá đảo nhanh nhất hiện nay thuộc vào game thủ Distortion 2 với thời gian 39 phút 50 giây, không tính thời gian màn hình tải game. Với một người chơi thông thường thì sẽ mất khoảng từ 15 cho đến 20 giờ để hoàn thành toàn bộ màn chơi đơn, hoặc lâu hơn nếu tăng độ khó hoặc chịu khó đi thu thập toàn bộ vật phẩm. Cũng ghê gớm đấy. Vậy thì có lý do gì mà anh em chưa tải game về chiến nhỉ? Đến với tựa game thứ 9, Ratchet, một tựa game với các trận chiến khốc liệt có phần kinh dị nhưng cũng có một chút giải đố nhẹ nhàng. Trong game, anh em sẽ vào vai một kỹ sư tech từ trái đất đang thực hiện nhiệm vụ tới cơ sở khai thác trên Titan, mặt trăng lớn nhất của sao thổ. Nhưng tiếc là vẫn chưa kịp làm gì thì hành tinh này đã bị xâm chiếm bởi những sinh vật đến từ các thế giới khác. Nhiệm vụ của anh em là phải chiến đấu với những sinh vật đáng sợ này, hoàn thành nhiệm vụ và thoát khỏi Titan. Game có hơn 20 màn chơi và được chia thành 3 phần, với có nội dung khám phá, vừa giải đố, kết hợp với đó là những màn đọ súng combat cực mạnh với những sinh vật kinh dị ngoài hành tinh. Nói chung thì game thích hợp cho những anh em giải trí hơn là luyện kỹ năng cầm súng. Anh em tải về chơi thử đi, đảm bảo sẽ hài lòng. Và cùng với bối cảnh khoa học viễn tưởng chính là cái tên Destiny 2. Trong game, anh em sẽ vào vai người bảo vệ trái đất khỏi các thế lực bóng tối. Khác một chút so với đàn anh Destiny 2 ngoài bắn súng góc nhìn thứ nhất còn có kết hợp với các yếu tố như nhập vai, MMO, trực tuyến nhiều người chơi và chiến thuật. Mỗi phần của Destiny 2 sẽ là một câu chuyện mới, thế lực mới và nhiệm vụ mới không lặp lại nên chắc chắn anh em sẽ không cảm thấy nhàm chán. Thế nhưng điểm được đánh giá cao nhất của Destiny 2 lại là phần đồ họa. Tựa game này được đầu tư rất chỉnh chu về hình ảnh và nhân vật, diện mạo vũ khí, skin, môi trường và các kỹ xảo. Mỗi nhân vật đều mang nét đặc trưng và sở hữu những hiệu ứng kỹ năng ấn tượng. Ngoài ra, game còn có cả chế độ PvE và PvP để khám phá câu chuyện gốc và co-op cùng với bạn bè. Rất chi là đáng để chơi thử đấy chứ nhở. Ok, và vừa rồi là top 10 tựa game FPS dành cho PC với RAM 8GB mới ra mắt. Anh em yêu thích tựa game nào thì tải về chiến thôi. Game hay thì ủng hộ sub game tôi một like, một subscribe nha. Video hôm nay đến đây thôi. Chúc anh em chơi game vui vẻ. I be in my feelings, I'm a big